Chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Bất động sản xanh. Chúng tôi luôn cập nhật những thông tin nhà đất cần bán mới nhất tại thị trường thành phố Đà Nẵng hiện nay. Trong video hôm nay chúng tôi xin giới thiệu với các bạn thông tin tổng quan dự án khu đô thị Phú Mỹ An. Khu đô thị Phú Mỹ An nằm yên bình bên dòng sông Cổ Cò và được bao bọc xung quanh là quần thể các di tích Ngũ Hành Sơn, công viên văn hóa Ngũ Hành. Dự án do Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng 579 làm chủ đầu tư. Có thể nói, đây là địa điểm lý tưởng cho một khu đô thị hiện đại, văn minh trong khung cảnh thiên nhiên đa sắc màu. Cơ sở hạ tầng tại khu đô thị Phú Mỹ An đã hoàn thiện và dân cư sinh sống đông đúc. Khu đô thị Phú Mỹ An được quy hoạch và xây dựng theo tiêu chuẩn hiện đại, đặc biệt chú trọng đến những công trình tiện ích công cộng như trường học, khu vui chơi giải trí, thể dục thể thao, khu phố thương mại, siêu thị. Với môi trường sống trong lành, không gian quy hoạch hoàn chỉnh, khu đô thị Phú Mỹ An chú trọng đầu tư xây dựng hệ thống giao thông, chiếu sáng, cấp thoát nước, xử lý nước thải, các hệ thống cáp ngầm, chống sét theo tiêu chuẩn cao cấp hiện nay. Khu đô thị được quy hoạch thiết kế 10 khu công viên cây xanh, thảm cỏ với tổng diện tích 85.000 m2 tạo không gian và môi trường sống trong lành, mỹ quan. Hiện tại công ty đang đầu tư một khối lượng lớn cây phượng vĩ, ô môi, phượng vàng. Khu đô thị như khoác lên mình một màu xanh huyền tạo nên khung cảnh thiên nhiên thoáng đãng trong lành. Giá đất được cập nhật mới nhất hiện tại trong tháng 3 này có giá thấp nhất từ 3 tỷ 3 đến 3 tỷ 5 một lô đất có diện tích từ 90 m2 đến 100 m2. Các bạn có nhu cầu đi xem đất để mua một lô đất đẹp và tiềm năng tăng giá trong khu đô thị Phú Mỹ An thì vui lòng liên hệ bộ phận kinh doanh bất động sản xanh qua số Zalo 0984650557 để được tư vấn cụ thể hơn. Cảm ơn các bạn đã xem video và đừng quên đăng ký kênh để luôn nhận được những thông tin nhà đất cần bán mới nhất tại Đà Nẵng hiện nay. Chúc các bạn đầu tư thành công.